là một ngày vui. Dịp để bản thân được quay quần bên những người thân yêu và gia đình. Đó là ngày mà mình sẽ về quê chúc Tết ông bà. Lì xì. It is all about new beginnings and positive change. À, những ngày nghỉ của mọi người sau một năm làm việc mệt mỏi. Có để chuẩn bị những bộ áo mới và những chuẩn bị những câu chúc thật hay để chúc cho gia đình và bạn bè. Con chuẩn bị đồ Tết, áo, phong bao, lì xì. Dạ hôm qua con có đi trung tâm thương mại với gia đình để mua đồ Tết. So actually my mom and I have decorated our house with some plants and ornaments. We have also bought new clothes and made traditional food for to celebrate Tết. And now I'm looking ahead to receive my lucky money. I went to a local market and I bought some postcards to send back home to my family. Còn anh chị của ba mẹ ở nhà. Mẹ và con đều lên danh sách một số món đồ cần mua cho các ngày Tết và thực hiện dần dần. Dạ nó bánh trưng bánh dài. Chết đi mùi xì. I want to go back to my hometown and spend time with my grandparents. The thing I'm most looking for is getting a lì xì. Đi du lịch cùng gia đình và ăn những bữa ăn cùng họ hàng. I want to visit my family because I've been away for quite a long time and I want to get some lì xì too. Chào mừng năm mới. After the year of the ox, I wish you have a full new year of happy, peaceful, security and poverty. Chúc nhau sống khỏe như trâu, sống dài như đỉa, sống lâu như rùa. Tiền tài danh vọng tựa lừa, gia đình hạnh phúc cho vừa lòng nhau. Chúc mọi người một năm an lành, gặt hái được nhiều thành công và sức khỏe. Chúc mọi người năm mới vui vẻ, hạnh phúc, nhiều sức khỏe. Happy New Year! Happy New Year! I would love to send gracious wishes to the New Year of the Ox. Một năm mới vạn sự như ý, tỷ sự như mơ, làm việc như thơ, đời vui như nhạc. Chúc mọi người có năm mới vui vẻ với gia đình, sức khỏe dồi dào. Còn người lớn thì làm ăn tiền vô như nước luôn. Tôi xin chúc cho các bạn học sinh của Watt thật là nhiều sức khỏe này, luôn luôn học giỏi. Xuân lại đến và một năm mới lại sang, cùng trao nhau bao lời chúc, cùng tặng nhau những khúc ca rộn ràng. Bác nông dân mùa thu mùa màng, cậu sinh viên tương lai người sáng, ai cũng được về quê ăn Tết mặc dù trong năm con đường ngọt ngang. Đạn nghe bay lên trời, đã ghé qua trên khung cửa, hoa lá đua nhau đâm chồi. Phía sau những hạt mưa, mẹ gói kem bánh trưng, bố bày mâm ngũ quả, ông đi mua về hộp mứt và đi chợ mua hoa. Chim non vui mừng cho đón năm mới thêm tưng bừng, hót lên không ngại ngừng rằng Tết đến theo mùa xuân. Tết vui trong yên bình, mùi bánh trưng tỏa hương gia đình, bố đang ăn mực dừa, mẹ tí tách cả hạt dừa. Và thế là Tết đã đến, ngoài sân rộn rã cánh hen và con hàng xóm nao nức đi chùa. Cầu cho hạnh phúc quyền lên, cầu cho mọi thứ mới đến, cầu cho một năm mới hết. Từ làng trên tới xóm, giữa từ phố thì đến nông thôn, trẻ con khoe tầm màu, mời tiếng cười hòa sung tiếng pháo rộn. Dắt tay nhau lên chùa, ta cầu chúc bình an, mong cho niềm vui năm mới trọn vẹn, mọi nỗi buồn tiêu tan. Phong bao lớn, phong bao nhỏ, những phong bao màu đỏ,
mẹ tặng con, anh tặng em cụ già lì xì cháu nhỏ. Chúc anh làm ăn phát tài, không còn lo khốn khó. Sang năm mới tạm biệt năm cũ, phải mua được cá nhỏ to to. Gác lại mọi buồn bề công việc, ai ơi dù bận đến đâu thì cũng phải xách ba lô về nhà cùng ăn Tết với nhau. Về nhà và cùng ăn Tết với nhau. Và thời là Tết đã đến rồi và từng tiếng pha lê kể mà đàn anh đang chưa quá thế. Người ta dọn ra chúc Tết trời còn rực rỡ áo Tết. Còn mong một năm mới hẹn lũ chim non vui mừng, cho đón năm mới thêm từng mừng. Hót lên không ngại ngần, dân Tết đem theo một xuân. Tết vui trong nghĩa mình, mỗi bánh trưng tỏa hương gia đình. Mẹ tí thanh căn hàng xưa. Và thế là Tết đã đến, ngoài sân rộn rã anh em và con hàng xóm nào lít đi chùa. Cầu cho hạnh phúc quyên lên, cầu cho mọi thứ mới đến. Cầu cho một năm mới hẹn. Cầu cho một năm mới hẹn. Cầu cho hạnh phúc quyên lên, cầu cho mọi thứ mới đến. Cầu cho một năm mới hẹn. Chúc mừng năm mới.